Mình làm được cái lỗ to như thế này, vườn làm gì cũng tiện, kể cả đi thu hoạch. Để hôm nào mình phải đan thêm một chiếc nữa để cho nó có đôi thì mới dễ dùng được, và làm nó đôi quang nữa. Về rồi con. Vâng, con về con lấy cái xe máy rồi con đi rau lá chè cho nó nhanh bố ạ. Con đi đấy. Chuyện này. Dạ. Bố có chuyện muốn nói với con. Có chuyện gì vậy bố? Mà bố làm xong cái rổ này rồi ạ? Bố đừng có đan được một chiếc, và một chiếc nữa thì hôm nào bố đan. Nhìn cũng đẹp quá bố ạ. Mà hôm nay có khi bố phải về quê con. Bố về quê làm gì vậy ạ? Bố có chút việc. Bố về quê thì có chuyện với mẹ con. Vâng, nếu bố bận phải về quê thì bố cứ đi. Bố à, nếu mà tiện đường thì để con đi giao hàng rồi con chở bố đi luôn cũng được ạ. Rồi bố đi bộ cũng được. Mà con lựa mà về mà nấu cơm nhé. Vâng ạ. Bố về quê có lâu không ạ? Bố về quê thì khi nào xong việc thì bố sẽ trở lại trang trại cùng với con. Vâng. Bố lại mang cái giá phơi vào đây rồi à bố? Bố đem để vào đấy phơi cho nó tiện, không để con kia được không. Bố chuyển cái giá phơi quần áo về đằng này, phơi hết một chỗ. Mà bố lại sơn lại cái xích đu rồi à? Thôi, con cứ chuẩn bị mà đi giao hàng. Còn bố ở nhà bố sẽ chuẩn bị bố về rồi bố sẽ phát. Vâng ạ. Bố ơi, lát nữa bố đi bố khóa cửa cẩn thận giúp con với nhá. Con cứ đi cẩn thận nhé. Vâng ạ. Con đi nhé.
mới về à? Vâng. Thế bố đi đâu đây? Mà dạo này sức khỏe của bố như nào? Có khỏe không ạ? Bố vẫn khỏe bình thường mà bố đang về quê có chút việc ạ. Vậy à? Con thì được về phép nên là con xin phép đơn vị thì con cũng về để thăm vợ con. Con được về lâu không? Con về được 10 ngày. 10 ngày à? Vâng. Thế tốt rồi. Sao đơn vị cho con nghỉ nhiều ngày vậy? Vâng bố ạ. Đơn vị con thì cũng cho con nghỉ 1 tuần. Nhưng mà con xin thêm nghỉ 3 ngày nữa để con về lấy thuốc. Ừ. Thế bố vào tới nhà con để thăm vợ con đấy à? Mà vợ con có nhà không bố? Thì Duyên đi chợ bán hàng rồi con ạ. Mà bố cũng tới nhà con ở một thời gian rồi. Vậy à? Vâng, thế thì con cũng rất cảm ơn bố. Trong thời gian con đi nhập nghĩa vụ quân sự thì cũng có bố tới ở cùng với vợ con. Thế bố về quê có gấp không ạ? Mà lâu rồi bố con mình cũng không gặp nhau, thì bây giờ thì con có thể mời bố quay trở lại trang trại về cùng với cả vợ chồng con ăn cơm một bữa. Nhưng mà bố về quê thì có việc gấp nên bố cũng về vài ngày, bố giải quyết xong công việc thì bố lại vào trang trại mà. Vậy à? Vậy thì tiếc quá bố nhỉ, đúng hôm con được về phép mà bố lại phải về quê gấp. Bố cũng về quê cố gắng thu xếp công việc nhiều nhanh chóng thì bố sẽ quay lại trang trại cùng với con. Vâng ạ. Thế việc bố về quê gấp như vậy sao không bảo Duyên lấy xe máy đưa bố về quê cho nhanh, rồi Duyên đi chợ sau cũng được mà bố. Duyên cũng nói như chợ bố đi nhưng mà bố bảo thôi bố đi được thì để cho Duyên đi chợ. Vâng. Thôi bây giờ trời cũng muộn rồi thì con về con nấu cơm đi, xong đoạn chờ vợ con về vợ chồng cùng ăn. Bố bây giờ bố phải về. Vâng, thế thì con chào tạm biệt bố. Rồi. May quá mình về quê hôm nay lại gặp Sung lại được về nghỉ phép thì Sung cũng có thời gian để giúp đỡ vợ. Mình về quê cũng yên tâm để giúp đỡ công việc cho bà ấy. Tiếc quá Sung về phép mình lại phải về quê, không có thời gian để mà tâm sự với Sung. Nhưng mà thôi mình về quê mình lo xong công việc thì mình sẽ quay lại trang trại, lúc đó mình sẽ cầm tiền vào để mà trả lại cho vợ chồng Sung. Hôm nay mình có đem tiền tới để mà trả lại cho vợ chồng Sung thì lúc đó có hai vợ chồng thì Sung thì mình cũng dễ nói chuyện. Lâu mình không quay trở lại trang trại, ở nhà mình bây giờ khác quá rồi. Nhìn mọi thứ thay đổi nhiều quá. Bà Duyên lại làm xong được cái xích đu rồi cho con chơi. Biết Duyên có để chìa khóa ở nhà không vậy? Thì mình phải để tiếp cô ấy xem sao. Thôi mình sẽ không mở cửa nhà nữa, sẽ vào bếp nấu ăn để tạo bất ngờ cho cô ấy thì cũng được.
bé Nguyên. Chắc hôm nay con vẫn đi học thôi. Để cuối tuần con được nghỉ, con được về thì con lấy quà ra để ăn. Còn bây giờ mình nấu ăn.
Thịt kho này chắc cũng được rồi đấy. Thì duyên vậy mình lắm đi bây giờ. Sao bố bảo bố về quê bố đóng cửa cẩn thận cho mình mà cổng vẫn mở thế nhỉ? Còn nấu ăn giúp mình, bố mới về quê hay sao ấy nhỉ? Bố ơi! Duyên vẫn nghĩ rằng là bố ở đây nấu cơm
cho duyên. Thôi mình phải tạo bất ngờ cho cô ấy mới được. Chắc Duyên vui mừng lắm đấy. Sao nhìn mâm cơm hôm nay bố nấu trông ngon mắt thế nhỉ? Nhưng dù sao thì bây giờ mình cũng đang đói. Mình ăn đã. Chắc Duyên vui mừng lắm đây. Mình sẽ tạo bất ngờ cho cô ấy mới được. Mình thì cơm với canh vẫn còn đang rất nóng mà. Chắc là bố cũng mới đi thôi. Nhưng sao trên đường đi mình lại không gặp bố nhỉ? Duyên à? Ơ, anh Sung, Yeah. anh về khi nào vậy? Vui quá, gần được gặp em. Vậy là anh về nấu cơm đây à? Đúng rồi, trên đường về thì anh cũng gặp bố. Bố bảo là đi về quê, và bố bảo là em đi chợ thì anh cũng về nấu ăn để về em ăn đấy. Vâng, anh vẫn khỏe chứ? Nhìn anh vẫn khỏe mạnh như thế này em cũng thấy vui lắm. Bởi vì anh vào trong quân đội ấy, cũng được rèn luyện sức khỏe và cũng được học tập nhiều ở trong đó nên là anh cũng biết đấy. Vâng. Sao anh không gọi điện cho em? Anh cũng về được một lúc lâu rồi thì bố bảo em đi chợ mà thì anh cũng nấu được xong rồi cơm. Làm em lúc về thấy cửa mở và mâm cơm lại để sẵn đây, em lại cứ tưởng bố về quê lại không đóng cửa giúp cho em cơ. Chắc bây giờ em đi chợ về cũng đói rồi. Thôi chúng ta ăn cơm đi. Vâng, đi ăn. Vâng. Lúc về em thấy mâm cơm như này, em lại nghĩ rằng chắc là bố cũng ít khi nấu món này cho em ăn. Vậy mà thì ra là anh nấu à? Anh về cũng không thấy con, chắc con vẫn đi học à? Con cũng mới đi học lại hôm qua thôi anh ạ. Thì chúng ta ăn cơm đi. Vâng, để em Muộn lấy rồi cơm cho anh. Anh biết rằng là em rất thích ăn cái món thịt kho tàu này thì anh về anh cũng trên đường đi qua chợ anh cũng mua chút đồ ăn rồi anh về anh nấu đấy. Vâng. Em ăn đi. Vâng ạ. Anh Ăn ăn đấm cơm nữa. đi. Anh ăn cơm đi. Ừ. Mà lần này anh về có được về lâu không? Thì đơn vị cũng cho anh về một tuần nhưng anh xin nghỉ thêm 3 ngày nữa để anh đi lấy thuốc em ạ. Ngon quá anh ạ. Tại sao? Vâng. Lâu lắm rồi em cũng chưa được anh nấu cho món này ăn. Hôm nay mới được ăn. Ngon thật. Em ăn nhiều vào. Vâng. Thì ở trong quân đội anh ăn uống có được không? Trong đó thì ăn uống đầy đủ và rất tốt em ạ. Vâng. Em cũng nghe nói là ở trong đó ăn uống, học tập và rèn luyện cũng rất là giờ giấc và kỷ luật anh ạ. Đúng đấy á. Mà sau một thời gian anh trở lại anh thấy em cũng làm xong được cái xích đu rồi nhỉ. Có phải em làm được đâu, bố làm giúp cho em đấy anh ạ. Hôm trước bé Nguyên đi học về thấy bố làm chiếc xích đu này, con cũng rất thích anh ạ. Anh ăn đi. Dạo này ở nông trại nhà mình thì có cây quả gì để mà mình thu hoạch không em? Mít thì cũng mới hết mùa, em cũng tranh thủ ra chợ bán được mấy chuyến anh ạ. Còn sim thì năm nay cũng không được mùa, em cũng chỉ hái một chút để ngâm đường thôi.
Hôm trước em thấy anh Sáu cắt cỏ ở vườn, em cũng nhờ anh ấy dùng máy cắt cỏ, cắt sạch sẽ hết ở cái khu đất trống ở phía ngoài kia. Em cũng cùng với bố trồng ngô hết chỗ đấy rồi đấy anh ạ. Thật à? Vâng ạ. Thế bây giờ còn cỏ ở vườn không? Để hôm nay anh mượn máy của anh Sáu để anh cắt. Anh Sáu cắt xong hết rồi. Bây giờ mình cũng chỉ chăm ngô ở vườn thôi. Thế là được rồi. Vâng. Lúc anh về thì anh cũng mua quà cho con đấy, anh vẫn để ở bàn bếp đấy. Vâng, lúc em vào bếp em cũng có nhìn thấy, nhưng em không biết là ai mua anh ạ. Anh ăn miếng thịt đi. Trứng đi, em ăn đi. Vâng. Dạo này em cũng vất vả nhiều rồi. Trong thời gian này thì anh vắng nhà thì em cứ cố gắng nhé. Không sao đâu anh ạ. Nhiệm vụ của anh thì anh cứ cố gắng để hoàn thành. Em ở đây cũng cố gắng làm việc. Và thỉnh thoảng bố cũng về đây cùng và giúp đỡ em nhiều việc lắm. Lâu rồi anh chưa được ăn cơm cùng với em.